Mình xin chào các bạn. Hôm nay thì chúng ta cùng nhau ôn tập lại những bài đã học, cùng lắng nghe và cùng đọc với người bản xứ Hồng Kông. Chúng ta bắt đầu. Cà vạt. Lẹn thai. Lẹn thai. Cái cà vạt này rất đẹp. Lý thiệu lẹn thai hữu làng. Lý thiệu lẹn thai hữu làng. Cái cà vạt đó không đẹp. Có thiều lãng thai mù làng. Có thiều lãng thai mù làng. Đẹp. Làng. Làng. Đẹp thì mua đi. Làng chào mãi la. Làng chào mãi la. Giới hạn. Hàn lượng. Hàn lượng. Sản phẩm. Sản phẩm. Sản phẩm. Sản phẩm giới hạn. Hàn lượng sản phẩm. Hàn lượng sản phẩm. Chỉ có. Chỉ dầu. Chỉ dầu. Chỉ có hai cái. Chỉ dầu lượng thiểu. Chỉ dầu lượng thiểu. Chỉ có hai cái. Chỉ dầu lượng cò. Chỉ dầu lượng cò. Chỉ có hai cuốn. Chỉ dầu lượng bốn. Chỉ dầu lượng bốn. Chỉ có hai cái. Chỉ dầu lượng kiện. Chỉ dầu lượng kiện. Cà vạt này là sản phẩm giới hạn. Chỉ có hai cái. Lấy thiều lãng thai hay hàn lượng sản phẩm. Chỉ dầu lượng thiều. Lấy thiều lãng thai hay hàn lượng sản phẩm. Chỉ dầu lượng thiều. Bao nhiêu tiền? Kỷ chín. Kỷ chín. Bao nhiêu tiền một cái? Kỷ chín nhất thiểu. Kỷ chín nhất thiểu. Bao nhiêu tiền một cái? Kỷ chín nhất cổ. Kỷ chín nhất cổ. Bao nhiêu tiền một cuốn? Kỷ chín nhất bốn. Kỷ chín nhất bốn. Bao nhiêu tiền một cái? Kỷ chín nhất kiện. Kỷ chín nhất kiện. Bao nhiêu tiền một chiếc? Kỷ chín nhất kiện. Kỷ chín nhất kiện. Vậy à? Bao nhiêu tiền một cái? Cảm à, kỷ chín nhất thiểu. Cảm à, kỷ chín nhất thiểu. 1.800 đô. 1.800.000. 1.800.000. Gói cho tôi. Bao bị ngọ. Bao bị ngọ. Quà. Lại mặt. Lại mặt. Quà của bạn. Lý cái lại mặt. Lý cái lại mặt. Quà của bạn. Lý tích lại mặt. Lý tích lại mặt. Câu này dùng trong văn viết. Đây là quà của anh. Lý đi hay lý cái lại mặt. Lý đi hay lý cái lại mặt. Đây là quà của anh. Chế xì lý tích lại mặt. Chế xì lý tích lại mặt. Câu này dùng trong văn viết. Nhận. Sau. Sau. Không nhận. Ừ sau. Ừ sau. Tôi không nhận đâu. Ngô ừ sau gà. Ngô ừ sau gà. Tại sao không nhận? Tiếm cái ừ sau. Tiếm cái ừ sau. Thích. Trung gì. Trung gì. Thích. Hỷ phun. Hỷ phun. Hỷ phun dùng trong văn viết cũng được mà dùng trong văn nói cũng được. Không thích. Ừ trông gì. Ừ trông gì. Không thích. Bất hỷ phun. Bất hỷ phun. Câu này dùng trong văn viết. Tôi thích. Ngô trông gì. Ngô trông gì. Tôi không thích. Ngô mù trông gì. Ngô mù trông gì. Tôi không thích nhận quà. Ngô mù trông gì sau lại mặt. Ngô mù trông gì sau lại mặt. Tôi thích nhận quà. Ngô trông gì sau lại mặt. Ngô trông gì sau lại mặt. Tôi không thích nhận quà. Dùng trong văn viết. Ngô bất hỷ phun sau lại mặt. Ngô bất hỷ phun sau lại mặt. Tôi thích nhận quà dùng trong văn viết. Ngô hỷ phun sau lại mặt. Ngô hỷ phun sau lại mặt.
kỳ quái. Kỳ kỳ quái quái. Kỳ kỳ quái quái. Thật kỳ lạ. Chân hài kỳ quái. Chân hài kỳ quái. Thật lạ lùng. Chân hài kỳ quái. Chân hài kỳ quái. Thật kỳ quái. Chân hài kỳ quái. Chân hài kỳ quái. Mới vừa. Ngam ngam. Ngam ngam. Bạn đến lâu rồi hả? Lý đâu cho hủ lỗi. Lý đâu cho hủ lỗi. Tôi mới vừa tới. Ngộ ngam ngam tù. Ngộ ngam ngam tù. Tôi mới vừa đến. Ngộ ngam ngam tù. Ngộ ngam ngam tù. Anh ấy đi lâu rồi hả? Khử cháu cho hủ lỗi. Khử cháu cho hủ lỗi. Anh ấy mới vừa đi. Khử ngam ngam cháu. Khử ngam ngam cháu. Anh ấy mới vừa rời khỏi. Khử ngam ngam cháu. Khử ngam ngam cháu. Chiếc áo đẹp quá hả? Kiện sam cầm lèng kẻ. Kiện sam cầm lèng kẻ. Tôi mới vừa mua. Ngộ ngam ngam mại. Ngộ ngam ngam mại. Mình mới vừa mua. Ngộ ngam ngam mại. Ngộ ngam ngam mại. Các bạn đã đặt bánh trung thu chưa? Lý đề tàng gió dược bản Mỹ. Lý đề tàng gió dược bản Mỹ. Chúng tôi mới vừa đặt xong. Ngộ đề ngam ngam tàng gió. Ngộ đề ngam ngam tàng gió. Các bạn đang ăn cơm hả? Lý đề sẽ cảm phàn à? Lý đề sẽ cảm phàn à? Chúng tôi mới vừa ăn. Ngộ đề ngam ngam sạch. Ngộ đề ngam ngam sạch. Đúng không? Ngam ngam. Ngam ngam. Đúng. Ngam. Ngam. Không đúng. Ngam. Ngam. Cái áo này mặc vừa không? Lấy kiện sam ngam ngam xanh. Lấy kiện sam ngam ngam xanh. Vừa triến. Ngam ngam hữu. Ngam ngam hữu. Vừa in. Ngam ngam hữu. Ngam ngam hữu. Bạn vừa ý không? Lý ngam ngam xăm sủi. Lý ngam ngam xăm sủi. Vừa ý. Ngam à. Ngam à. Không vừa ý lắm. Hài kỳ ngam. Hài kỳ ngam. Tôi làm đúng không? Ngô chủ tất ngam ngam. Ngô chủ tất ngam ngam. Đúng. Ngam. Ngam. Đúng dùng trong văn viết. Từ. Từ. Sai. Ngam. Ngam. Không đúng dùng trong văn viết. Bất từ. Bất từ. Có thể gặp nhưng không thể cầu. Hổ dù bất hổ cầu. Hổ dù bất hổ cầu. Khả ngộ bất khả cầu. Hổ dù bất hổ cầu. Có nghĩa là không phải muốn là được. Hổ dù bất hổ cầu. Hổ dù bất hổ cầu. Bạn. Lị. Lị. Bận rộn gì vậy? Mộng mê à. Mộng mê à. Dạo này bạn bận rộn gì vậy? Chơi gần đi mộng mê à. Chơi gần đi mộng mê à. Tôi. Ngộ. Ngộ. Bắt đầu. Trượt sẩu. Trượt sẩu. Chuẩn bị. Chuẩn bị. Chuẩn bị. Hôn lễ. Phân lại. Phân lại. Kết hôn. Kết phân. Kết phân. Ngày. Nhật chỉ. Nhật chỉ. Đến. Tù. Tù. Gần đến rồi. Châu phai tù là. Châu phai tù là. Tôi bắt đầu chuẩn bị hôn lễ A. Ngõ trượt sẩu chuẩn bị phân lễ là. Ngõ trượt sẩu chuẩn bị phân lễ là. Ngày kết hôn thì gần đến rồi. Kết phân nhật chỉ châu phai tù là. Kết phân nhật chỉ châu phai tù là. Vui quá nhỉ. Hữu khói xâm à.
好开心啊！bạn có chưa? Lý Yêu Mỹ. Lý Yêu Mỹ. Cụ thể. Cụ thể. Cụ thể. Sắp xếp. Ngon phải. Ngon phải. Bạn có sắp xếp cụ thể chưa? Lý Yêu cụ thể ngon phải Mỹ. Lý Yêu cụ thể ngon phải Mỹ. Có ạ. Dạo qua. Dạo qua. Chúng tôi. Ngộ tì. Ngộ tì. Đã từng. Dị kinh. Dị kinh. Đặt rồi. Tình chỗ. Tình chỗ. Ngày hôn lễ. Kết phân nhật kỳ. Kết phân nhật kỳ. Địa điểm. Tì điểm. Tì điểm. Và. Thùng mài. Thùng mài. Chủ đề. Chủ thầy. Chủ thầy. Chúng tôi đã đặt ngày hôn lễ, địa điểm và chủ đề. 我哋已经定咗婚礼日期、地点同埋主题。我哋已经定咗婚礼日期、地点同埋主题。Thế thì tốt rồi. 咁就好啦。咁就好啦。Các bạn. 你哋。你哋。Đã lựa. Gán chó. Gán chó. Nhà hàng nào vậy? Biên gan chan thang à? Biên gan chan thang à? Các bạn đã lựa nhà hàng nào vậy? Lý đề gán chó biên gan chan thang à? Lý đề gán chó biên gan chan thang à? Chúng tôi đã chọn. Ngộ đề gán chó. Ngộ đề gán chó. Gần ga tàu điện ngầm. Gần đi thị trạm. Gần đi thị trạm. Một nhà hàng. Một gian chán thang. Một gian chán thang. Một nhà hàng rất gần ga tàu điện ngầm. Một gian hữu gần đi thị trạm cái chán thang. Một gian hữu gần đi thị trạm cái chán thang. Họ sẽ vì chúng tôi. Họ sẽ vì chúng tôi. Họ sẽ vì chúng tôi. Chuẩn bị tốt. Chuẩn bị tốt. Chuẩn bị tốt. Thức ăn. Thực vật. Thực vật. Đồ uống. Dẩm bẩn. Dẩm bẩn. Thức ăn và đồ uống. Thực vật cùng với dẩm bẩn. Thực vật cùng với dẩm bẩn. Chuẩn bị tốt thức uống. Chuẩn bị tốt dẩm bẩn. Chuẩn bị tốt dẩm bẩn. Chuẩn bị tốt thức ăn. Chuẩn bị tốt thực vật. Chuẩn bị tốt thực vật. Chuẩn bị tốt thức ăn và đồ uống. Chuẩn bị tốt thực vật cùng với dẩm bẩn. Chuẩn bị tốt thực vật cùng với dẩm bẩn. Chúng tôi đã chọn một nhà hàng rất gần ga tàu điện ngầm. 我哋揀咗一間好近地鐵站嘅餐廳。我哋揀咗一間好近地鐵站嘅餐廳。họ sẽ vì chúng tôi chuẩn bị tốt thức ăn và đồ uống. 佢哋會為我哋準備好食物同埋飲品。佢哋會為我哋準備好食物同埋飲品。rất tốt ạ. Hổ hổ à. Hổ hổ à. Dự định. Đã xuyên. Đã xuyên. Mặc áo màu gì? Chợt mê sức kè xám. Chợt mê sức kè xám. Các bạn dự định mặc áo màu gì? Lý đề đã xuyên chợt mê sức kè xám. Lý đề đã xuyên chợt mê sức kè xám. Quyết định. Quyết định. Quyết định. Chưa quyết định được. Mày quyết định đủ. Mày quyết định đủ. Nhưng mà. Bất quá. Bất quá. Tôi nghĩ. Ngộ lắm. Ngộ lắm. Tôi sẽ lựa. Ngộ vui cản. Ngộ vui cản. Áo xa rê. Phân xa. Phân xa. Màu trắng. Bạc xích.
bạc sắc. Một chiếc áo sari màu trắng. Một kiện bạc sắc cái phân xa. Một kiện bạc sắc cái phân xa. Anh ấy thì lựa. Cậu thì chọn. Cậu thì chọn. Một bộ vest tông. Một bộ sĩ trang. Một bộ sĩ trang. Tấm hình. Trang sáng. Trang sáng. Tấm ảnh. Trang sáng. Trang sáng. Bạn xem nè. Lấy thấy hả? Lấy thấy hả? Bạn coi đi. Lấy thấy hả? Lấy thấy hả? Cho bạn xem tấm hình nè. Bị trang sáng lấy thấy hả? Bị trang sáng lấy thấy hả? Tôi nghĩ tôi sẽ lựa một chiếc áo sari màu trắng. Tôi lắm, tôi sẽ chọn một kiện bạc sắc cái phân xa. Tôi lắm, tôi sẽ chọn một kiện bạc sắc cái phân xa. Anh ấy lựa một bộ vest tông. Cậu thì chọn một bộ sĩ trang. Cậu thì chọn một bộ sĩ trang. Đẹp quá ha. Hổ lẹng à. Hổ lẹng à. Còn có. Còn có. Còn có. Còn. Còn có. Còn có. Rất nhiều việc. Hổ đó dễ. Hổ đó dễ. Chưa sắp xếp. Mì ngon phải. Mì ngon phải. Bạn có đề nghị gì không? Lý yêu mô mẹ kiên nhỉ? Lý yêu mô mẹ kiên nhỉ? Có thể sắp xếp. Hổ gì ngon phải. Có thể an bài. Thú vị. Dậu chơi. Dậu chơi. Trò chơi. Dầu hay. Dầu hay. Hoạt động. Hoạt động. Hoạt động. Trò chơi thú vị. Dậu chơi cái dầu hay. Dậu chơi cái dầu hay. Hoạt động thú vị. Dậu chơi cái hoạt động. Dậu chơi cái hoạt động. Ý kiến hay đấy. Hổ chủ ý. Hổ chủ ý. Chủ kiến hay. Hổ chủ ý. Hổ chủ ý. Suy nghĩ. Hảo lời. Hảo lời. Cân nhắc. Hảo lời. Hảo lời. Suy xét. Hảo lời. Hảo lời. Chúng tôi sẽ suy nghĩ về nó. Tôi sẽ suy nghĩ về nó. Tôi sẽ suy nghĩ về nó. Đề nghị. Kiến nghị. Kiến nghị. Cảm ơn vì lời khuyên của bạn. Đa tạ lời cái kiến nghị à. Đa tạ lời cái kiến nghị à. Không có chi. Không phải khách khí. Không phải khách khí. Đừng khách khí. Không phải khách khí. Không phải khách khí. Bạn đi đâu? Lý hơi biến tù. Lý hơi biến tù. Đi khám sức khỏe. Hơi diệm xanh. Hơi diệm xanh. Tôi đi khám sức khỏe. Ngõ hơi diệm xanh. Ngõ hơi diệm xanh. Đi khám bệnh. Hơi thấy bèn. Hơi thấy bèn. Họ đi đâu? Họ đi hơi biến tù. Họ đi hơi biến tù. Họ đi khám bệnh. Họ đi hơi thấy bệnh. Họ đi hơi thấy bệnh. Bạn đang làm gì? Lý chủ cảnh mất dễ. Lý chủ cảnh mất dễ. Tôi cùng mẹ đi khám bệnh. Ngõ phùi mà má hơi thấy bệnh. Ngõ phùi mà má hơi thấy bàn. Ông ngoại tôi đi khám bác sĩ. Ngõ cùng cúng hơi thấy y sinh. Ngõ cùng cúng hơi thấy y sinh. Rau má. Băng tài quẩn. Băng tài quẩn. Nước rau má. Băng tài quẩn chấp. Băng tài quẩn chấp. Cho tôi 2 ly nước rau má. Bỉ lượng bùi băng tài quẩn ngọt. Bỉ lượng bùi băng tài quẩn ngọt.
Cho tôi 2 ly nước mía. Bỉ lượng bùi chè thấp ngọ. Bỉ lượng bùi chè chấp ngọ. Làm ơn, 2 ly nước mía. Không có, lượng bùi chè thấp. Không có, lượng bùi chè chấp. Làm ơn, 2 ly nước rau má. Không có, lượng bùi băng tài quẩn. Không có, lượng bùi băng tài quẩn. Tôi rất thích uống nước rau má. Ngõ hữu chung gì dẫm băng tài quẩn. Ngõ hữu chung gì dẫm băng tài quẩn. Rau xà lách. Sáng choi. Sáng choi. Rau thơm. Hương pha choi. Hương pha choi. Tự học. Chị học. Chị học. Tôi tự học. Ngõ chị học. Ngõ chị học. Tôi tự học tiếng Quảng Đông. Ngõ chị học Quảng Trung Hoa. Ngõ chị học Quảng Trung Hoa. Tôi tự học tiếng Anh. Ngõ chị học Yên Mạnh. Ngõ chị học Yên Mạnh. Tôi tự học tiếng Việt Nam. Ngõ chị học Việt Nam Hoa. Ngõ chị học Việt Nam Hoa. Tưởng. Lẩm. Lẩm. Nghĩ. Lắm. Lắm. Tôi nghĩ rất khó. Ngõ lắm hữu làn. Ngõ lắm hữu làn. Tôi nghĩ rất dễ dàng. Ngõ lắm hữu dùng gì. Ngõ lắm hữu dùng gì. Tôi tưởng là bạn không biết. Ngõ lắm hài lì mù xích. Ngõ lắm hài lì mù xích. Tôi biết. Ngõ xích. Ngõ xích. Tôi biết cô ấy. Ngõ xích khỏi. Ngõ xích khỏi. Tôi biết anh ấy. Ngõ xích khỏi. Ngõ xích khỏi. Tôi không biết. Ngõ mù xích. Ngõ mù xích. Tôi không biết bạn. Ngõ mù xích lị. Ngõ mù xích lị. Tôi không biết làm cái này. Ngõ mù xích chù lý tí. Ngõ mù xích chù lý tí. Tôi biết làm cái đó. Ngõ xích chù có tí. Ngõ xích chù có tí. Bận rộn. Mòn. Mòn. Bạn bận rộn không? Lấy mòn mòn. Lấy mòn mòn. Bận. Mòn. Mòn. Không bận. Mòn. Mòn. Tôi bận. Ngõ mòn. Ngõ mòn. Tôi không bận rộn. Ngõ mòn. Ngõ mòn. Tôi không bận lắm. Ngõ mày hữu mòn. Ngõ mày hữu mòn. Tôi siêu bận. Ngõ chiếu khắp mòn. Ngõ chiếu khắp mòn. Tôi đang bận. Ngõ mòn cảnh. Ngõ mòn cảnh. Vui lòng gặp lại sao. Chỉ đi trời kiên. Chỉ tí chơi kiên. Tôi đang bận. Vui lòng gặp lại sao. Ngõ mòn cảnh. Chỉ tí chơi kiên. Ngõ mòn cảnh. Chỉ tí chơi kiên. Là như thế. Cẩm cải. Cẩm cải. Là như thế. Hay cẩm lá. Hay cẩm lá. Giám sát. Cam chạy. Cám chày, người giám sát. Cám chày. Cám chày, ý nói là về khía cạnh làm phim. Giám đốc. Cám túc. Cám túc. Biến thái. Biến thái. Biến thái. Đồ biến thái. Biến thái lỗ. Biến thái lỗ. Giám đốc của tôi rất biến thái. Ngô cái cám túc hữu biến thái. Ngọ ca cám túc hữu biên thai. Tính tình của anh ấy. Khỏi ca sinh ca. Khỏi ca sinh ca. Giống như. Hữu trị. Hữu trị. Dự báo thời tiết. Thiên hì bù cù. Thiên hì bù cù. Tính tình của anh ấy giống như dự báo thời tiết vậy. Khỏi ca sinh ca hữu trị thiên hì bù cù cổng.
佢嘅性格好似天氣報告咁。外加另外態代變咗猛打態代你變咗態代ra sao變成點啊演員態代tốt當然變好咗演員態代收當然變壞咗nổi tiếng Chuyên mình Người hâm mộ ca sĩ Có mày Tôi là người hâm mộ của Lưu Đức Hoa Ngô hay Lưu Đức Hoa kê có mày Tôi là người hâm mộ của Trương Học Hữu Ngô hay Trương Học Dậu kê có mày Người hâm mộ bóng đá Cầu mày Tôi là người hâm mộ của đội bóng Việt Nam Ngô hay Việt Nam chúc cầu tới kê cầu mày Thượng lộ bình an Dắt lộ bình an Tôi ăn cơm rồi Ngô xịt chó phàn Các bạn lưu ý cho mình, tôi ăn cơm rồi thì nói là ngọ xịt chỏ phàn, chứ không được nói là ngọ xịt phàn chỏ ha các bạn. Xịt chỏ phàn là ăn cơm rồi, các bạn lưu ý. Chị ấy mới vừa tới. Khởi ngam ngam tù. Thứ hai tuần trước. Sang qua lễ ba nhất. Làm quen Dình xích Làm quen với bạn là vinh hạnh của tôi Dình xích lị hay ngộ kè quyền hằng Giúp được bạn là vinh hạnh của tôi Bón tủ lị hay ngộ kè quyền hằng Rất vui được làm quen với bạn Hữu cố hình nhìn xích lệ. Thứ hai của hai tuần trước. Lượng có sinh kỳ chiền kê lại bài nhất. Cách nói thứ hai. Thứ hai của hai tuần trước. Lượng có sinh kỳ chiền kê sinh kỳ nhất. Cách nói thứ ba, thứ hai của hai tuần trước. Lượng có lại bài chiền kê lại bài nhất. Cách nói thứ tư, thứ hai của hai tuần trước. Lượng có lại bài chiền kê sinh kỳ nhất. Cứu mạng. Câu mạng. Chuyện gì thế? Mất gì à? Làm gì bị té vậy? Chỗ mất gì thì chân kẻ. Không cẩn thận. Không xíu xăm. 500 đô. Ủng cầu sởi. 500 đô. Ủng bạc mánh. Tùy tiện vẽ con rùa. Hay cầm gì hoặc chè quay. Tùy ý vẽ con rùa. Hay cầm gì hoặc chè quay. Tùy tiện. Tùy ý. Hay cầm gì. Vẽ con rùa. Hoặc chè quay.
hoặc chặt quấy. Tì tiện ký tên. Hay cẩm dĩ hoặc chặt quấy. Hay cẩm dĩ hoặc chặt quấy. Tì ý ký tên. Hay cẩm dĩ hoặc chặt quấy. Hay cẩm dĩ hoặc chặt quấy. Tì tiện ký tên. Hay cẩm dĩ chiếm co mạng. Hay cẩm dĩ chiếm co mạng. Tì ý ký tên. Hay cẩm dĩ chiếm co mạng. Hay cẩm dĩ chiếm co mạng. Nhanh lên. Phải đi. Phải đi. Tránh ra. Chê yết chê. Chê yết chê. Nhường nhường. Chê yết chê. Chê yết chê. Làm ơn tránh ra. Ừ có chê yết chê. Ừ có chê yết chê. Bạn đã che cái thùng rác. Lì chê chù chỗ cô lạp sập thủng. Lì chê chù chỗ cô lạp sập thủng. Chết cũng không nhận. Sĩ đô mù nhìn. Sĩ đô mù nhìn. Nhận ở đây là nhận lỗi. Tóm lại, chị đừng liên lạc tôi nữa. Chủng chí, lì mù hữu chòi liên lạc ngọ. Chủng chí, lì mù hữu chòi liên lạc ngọ. Tóm lại, chị đừng liên lị tôi nữa. Chủng chí, lì mù hữu chòi liên lạc ngọ. Chủng chí, lì mù hữu chòi liên lạc ngọ. Mượn tiền, nhất định phải trả. Chê chín, nhất định yêu hoàn. Chê chín, nhất định yêu hoàn. Đừng đưa tiền cho trung gian. Mù hữu bị chín trung cài. Mù hữu bị chín trung cài. Làm màu thôi mà. Bàn dễ kè. Bàn dễ kè. Làm màu thôi mà. Bàn dễ cà chế. Bàn dễ cà chế. Tôi mua ly cà phê cho cô. Ngọ mãi búi cà phê bị lị. Ngọ mãi búi cà phê bị lị. Em trai. Xây lỗ. Xây lỗ. Chuyện gì vậy? Mất dễ xì à. Mất dễ xì à. Cảnh sát đến. Cảnh sát tù. Cảnh sát tù. Chạy. Chảo. Chảo. Lô hàng cả trăm triệu đó. Pay for thành dít kè. Pay for thành dít kè. Tốt rồi. Hữu la. Hữu la. Chị gái dắt em đi rửa tay. Cá chê tài à mũi hơi sảy sảo. Cá chê ta mũi hồi sảy sảo. Sau đó ăn cơm. Dìn hầu sực phàn. Dìn hầu sực phàn. Sao rồi ông xã? Tỉ mà lụ cung. Tỉ mà lụ cung. Thế nào rồi ông xã? Tỉ mà lụ cung. Tỉ mà lụ cung. Lô hàng mất hết. Pay for không kiên xài. Pay for không kiên xài. Đừng giận dữ nha ông xã. Mù hữu lù hì à lụ cung. Mù hữu lù hì à lụ cung. Đừng giận dữ nha chồng. Mù hữu lù hì à lụ cung. Mù hữu lù hì à lụ cung. Đừng giận dữ nha bà xã. Mù hữu lù hì à lụ phò. Mù hữu lù hì à lụ phò. Đừng giận dữ nha vợ. Mù hữu lù hì à lụ phò. Mù hữu lù hì à lụ phò. Nhất định có nội gián. Nhất định có nội quỷ. Nhất định có nội quỷ. Xin lỗi. Không có gì xí. Không có gì xí. Lỗi nhẹ. Tôi không có cố ý đâu. Ngọ mũ xăm cà. Ngọ mũ xăm cà. Bạn cầm hả? Liên ngã cà. Liên ngã cà. Đúng vậy. Hay à. Hay à. Tôi mời bạn ăn đồ. Ngọ chán lì xịt dẹ. Ngọ chán lì xịt dẹ. Ăn gì? Xịt mất dẹ. Xịt mất dẹ. Mì xe đẩy. Xe chảy mìn. Xe chảy mìn.
Bạn đừng trùm sò quá nha. Lý mù hữu cầm cú hòn la. Lý mù hữu cầm cú hòn la. Ít nhất cũng mời tôi ăn lẩu chứ. Hỉ mà tôi sẽ ngò tả biên lù la. Hỉ mà tôi sẽ ngò tả biên lù la. Được. Hữu à. Hữu à. Dạ được. Hữu à. Hữu à. An tâm đi. Tôi sẽ xem túi tiền của bạn mà. Phong xăm la. Tôi sẽ thấy chú lì hồ bao gà la. Phong xăm la. Tôi sẽ thấy chú lì hồ bao gà la. Tốt thôi. Hữu la. Hữu la. Được thôi. Hữu la. Lúc đó gặp. Tôi sẽ kiên. Tôi sẽ kiên. Không gặp, không về. Bất kiên, bất sàn. Bất kiên, bất sàn. Hữu la. Dễ thương quá. Cầm tắc gì. Cầm tắc gì. Đúng giờ quá. Cầm chuẩn xỉ. Cầm chuẩn xỉ. Dơ bẩn quá. Cầm vu châu. Cầm vũ chú. Đáng ghét quá. Cầm hắc dành trắng. Cầm hắc dành trắng. Đúng lúc thế. Cầm ngam kẻ. Cầm ngam kẻ. Đúng lúc vậy. Cầm ngam à. Cầm ngam à. Đúng lúc thôi. Cầm ngam che. Cầm ngam che. Quá nhiều năm. Cầm to niền. Cầm tối niền. Quá trễ. Cầm ngàn. Cầm ngàn. Trà sữa đá. Tung lại trà. Tung lại trà. Cà phê sữa đá. Tung cà phê. Tung cà phê. O qua tin đá. Tùng ố hòa thiền. Tùng ố hòa thiền. Sô cô la đá. Tùng chú cú lích. Tùng chú cú lích. Trà chanh đá. Tùng lĩnh trà. Tùng lĩnh trà. Nước đá chanh. Tùng lĩnh sủi. Tùng lĩnh sủi. Thế nào? Không có sao chứ. Điểm à, mũ xì á mà. Điểm à, mũ xì á mà. Không sao, còn bạn. Mũ xì, lấy lé. Mũ xì, lấy lé. Không phải. Ừ, hài. Ừ, hài. Không phải nói bạn. Ừ, hài hòa lệ. Ừ, hài hòa lệ. Không giống lắm. Ừ, hay kỹ chị. Ừ, hay kỹ chị. Không tốt lắm. Ừ, hay kỹ hổ. Ừ, hay kỹ hổ. Không giống lắm. Ừ, hay hổ chị. Ừ, hay hổ chị. Không muốn đi lắm. Ừ, hay kỹ sẵn hơi. Ừ, hay kỹ sẵn hơi. Không muốn lắm. Ừ, hay kỹ sẵn yêu. Ừ, hay kỹ sẵn yêu. Không cần lắm. Ừ, hay kỹ sẵn yêu. Ừ, hay kỹ sẵn yêu. Rồi thì các bạn nhớ học thuộc những cái từ câu như thế này, bởi vì nó rất là thực dụng, nhớ học thuộc lòng. Mình xin hẹn các bạn ở những kỳ chia sẻ tiếp theo. Chào tạm biệt cho Kim. Mình xin chào các bạn. Đại ca hộ. Hôm nay thì chúng ta cùng nhau đọc những từ câu thực dụng. Hôm nay, câu đại ca giảng cái là sử dụng Quảng Đông ngữ. Con trai nuôi. Khai chảy. Khai chảy. Nó là con trai nuôi của tôi. Khởi hay ngọ cái khai chảy. Khởi hay ngọ cái khai chảy. Tôi là con trai nuôi của ông ấy. Ngõ hay khơi cái khay chảy. Ngõ hay khơi cái khay chảy. Con gái nuôi.
Khai lưỡi. Khai lưỡi. Tôi là con gái nuôi của họ. Ngô hài khởi tì kè khai lưỡi. Ngô hài khởi tì kè khai lưỡi. Họ là các con gái nuôi của tôi. Khởi tì hài ngô kè khai lưỡi. Khởi tì hài ngô kè khai lưỡi. Con trai ruột. Chân sang chảy. Chân sang chảy. Nó là con trai ruột của chúng tôi. Khởi hài ngõ tì kè chân sang chảy. Khởi hài ngõ tì kè chân sang chảy. Con gái ruột. Chân sang lưỡi. Chân sang lưỡi. Nó là con gái ruột của tôi. Khởi hài ngõ kè chân sang chảy lưỡi. Khởi hài ngõ kè chân sang chảy lưỡi. Con gái ruột. Chân sang chảy lưỡi. Chân sang chảy lưỡi. Cha nuôi. Khai dè. Khai dè. Tôi muốn làm cha nuôi của cậu ấy. Ngõ sáng chủ khởi kè khai dè. Ngõ sáng chủ khởi kè khai dè. Ông ấy muốn làm cha nuôi của tôi. Khởi sáng chủ ngõ kè khai dè. Khởi sáng chủ ngõ kè khai dè. Mẹ nuôi. Khai má. Khai má. Cô ấy muốn làm mẹ nuôi của tôi. Khởi sáng chủ ngõ kè khai má. Khởi sáng chủ ngõ kè khai má. Mẹ nuôi này đúng là người tốt. Lý cô khai má chân hài hữu dành. Lý cô khai má chân hài hữu dành. Cha ruột. Chân sang bà ba. Chân sang bà ba. Ba ruột. Chân sang bà ba. Chân sang bà ba. Bố ruột. Chân sang bà ba. Chân sang bà ba. Cha ruột của tôi đó. Ngõ chân sang bà ba lầy gà. Ngõ chân sang bà ba lầy gà. Ba ruột của tôi đó. Ngõ chân sang bà ba lầy gà. Ngõ chân sang bà ba lầy gà. Mẹ ruột. Chân sang mà má. Chân sang mà má. Má ruột. Chân sang mà má. Chân sang mà má. Cha nuôi. Con tê. Con tê. Bố nuôi. Con tê. Con tê. Ba nuôi. Con tê. Con tê. Mẹ nuôi. Con lợn. Con lợn. Má nuôi. Con lợn. Con lợn. Bắt chước. Học. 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 Dậu dàng học dàng. Dậu dàng học dàng. Có gì bắt chước nấy. Dậu dàng học dàng. Dậu dàng học dàng. Trẻ con bắt chước mẹ tha môi son. Tiểu bạn nhỏ học má mì trà sần cố. Tiểu bạn nhỏ học má mì trà sần cố. Tôi tự học tiếng Quảng Đông. Ngõ chỉ học Quảng Đông Hoa. Ngõ chỉ học Quảng Đông Hoa. Bắt chước. Mô phỏng. Mô phỏng. Trẻ con bắt chước người lớn mang giày cao gót. Tiểu bạn nhỏ mô phỏng đại nhân. Chợ cô trang hài. Tiểu bạn nhậu mô phỏng tài dành chợ cú trang hài. Khô bò. Ngầu dục con. Ngầu dục con. Đi học đi làm. Lên lên xuống xuống. Thuận tiện phi thường. Phan cung phan học. Sáng sáng lọt lọt. Phi sáng phong biển. Phan cung phan học. Sáng sáng lọt lọt. Phi sáng phong biển. Đến để xem, đến để lựa. Mai lì thấy, mai lì cản. Mai lì thấy, mai lì cản. Mãi vô, mãi vô. Mai lì thấy, mai lì cản. Mai lì thấy, mai lì cản. Đây. Lì đi.
Ní tí, đây. Trẻ. Trẻ, dùng trong văn viết. Là. Hay. Hay. Là. Xì. Xì, dùng trong văn viết. Bào ngư. Bào dừ. Bào dừ. Bào ngư khô. Con bào. Con bào. Bào ngư tươi. Sân xin bào dừ. Sánh xín báo dừa. Bào ngư đầu hộp. Cuôn thấu báo dừa. Cuôn thấu báo dừa. Bào ngư đông lạnh. Cấp tùng báo dừa. Cấp tùng báo dừa. Bánh ú. Chổng. Chổng. Bánh ú bào ngư. Báo dừa chổng. Báo dừa chổng. Đây là bánh ú bào ngư. Lý tí hài bao dừa chủng. Lý tí hài bao dừa chủng. Khô bò nguyên chất. Duyên mì ngầu dục con. Duyên mì ngầu dục con. Khô bò tiêu đen. Hắc chiếu ngầu dục con. Hắc chiếu ngầu dục con. Lại có thể là. Dầu hổ làng hài. Dầu hổ làng hài. Tài xế. Sĩ kế. Sĩ kế. Bác tài. Sĩ kế. Sĩ kế. Từ chối chở. Khử chọi. Khử chọi. Diện cớ. Trực khẩu. Trực khẩu. Diện cớ. Từ chối chở khách. Khử chọi hạ kè trực khẩu. Khử chọi hạ kè trực khẩu. Không biết đường có thể là diện cớ từ chối chở khách của tài xế. Không biết lộ có thể là xe cơ cử chọi khách của tài xế. Không biết lộ có thể là xe cơ cử chọi khách của tài xế. Hôm nay ăn món gì? Cơm giờ sợ mất dễ. Cơm giờ sợ mất dễ. Ăn cái gì cũng được, có ăn là được. Sực mất dễ tôi tắt, dẫu tắt sực chào tắt. Sực mất dễ tôi tắt, dẫu tắt sực chào tắt. Ăn tới, ăn lùi. Sực lòi, sực hơi. Sực lòi, sực hơi. Cũng là. Mày dầu hài. Mày dầu hài. Có kỹ mỹ dễ. Có kỹ mỹ dễ. Cũng là mấy món đó. Mày dầu hài. Có kỹ mỹ dễ. Mày vào hài có kỹ mỹ dễ. Tới tới lùi lùi cũng là mấy món đó. Lòi lòi hơi hơi. Mày hài có kỹ mỹ dễ. Lòi lòi hơi hơi. Mày hài có kỹ mỹ dễ. Ăn tới ăn lùi cũng là mấy món đó. Xịt lòi xịt hơi. Mày vào hài có kỹ mỹ dễ. Xịt lòi xịt hơi. Mày vào hài có kỹ mỹ dễ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tất cả các bạn sau thải. Chào kiên. Bye bye. Thải. Cháu về rồi. Ngô phá này la. Tôi về rồi. Ngô phá này la. Cái gì? Mất dễ. Anh làm gì vậy? Lý chỗ mất dễ. Bạn làm gì vậy? Lý chỗ mất dễ. Anh xem gì vậy? Lý thấy mất dễ. Bạn xem gì vậy? Lý thấy mất dễ. Tiết mục du lịch. Lữ dầu chi mục. Tỏ thái độ. Biểu thái. Anh muốn tỏ rõ thái độ sao? Lý sáng biểu thái清楚嘎. Bạn muốn tỏ rõ thái độ sao? Lý sáng biểu thái清楚嘎. Đồng ý. Đồng ý. Đồng ý.
Tôi nghĩ ông ấy sẽ không đồng ý. Tôi nghĩ ông ấy sẽ không đồng ý. Có cách. Có cách. Giúp. Bong. Cô có thể giúp tôi. Lǐ hǎ yì bāng wǒ. Em có thể giúp anh. Lǐ hǎ yì bāng wǒ. Cô có thể giúp tôi không? Lǐ hǎ yì bāng wǒ mā. Em có thể giúp anh không? Lǐ hǎ yì bāng wǒ mā. Cô có thể giúp tôi không? Lǐ hǎ mǔ hǎ yì bāng wǒ. Em có thể giúp anh không? Lǐ hǎ mǔ hǎ yì bāng wǒ. Có thể. Có thể. Không thể. Không thể. Thịt heo xào chua ngọt. Gu lâu dục. Bão. Tả phong. Bão cấp 8. Bát hồ phong cầu. Bão cấp 9. Cẩu hồ phong cầu. Bão cấp 10. Sập hồ phong cầu. Sạt lở đất. Sơn lầy kinh xe. Nước ngập. Sủi trầm. Sinh không mang đến, chết không mang đi. Sinh bất tài lời, sĩ bất tài hư. Sống chết có số, giàu sang do trời. Sinh sĩ hữu mệnh, phú quý hữu thiên. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đa tạ đại gia sâu thấy. Cho tạm biệt. Bye bye. Xong xuôi. Chúc các bạn vui vẻ. Ngủ ngon. Ngủ ngon giỏi. Bye bye. Bye bye.